Xin chào tất cả mọi người, mình là Phúc Tin Tức đây. Thì hôm nay là ngày 13 tháng 6, tức có nghĩa là chủ nhật cuối tuần. Thì Phúc sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình Covid cho mọi người cùng tìm hiểu và chia sẻ rõ hơn. Thì sau đây thì Phúc xin mọi người ai đã đăng ký cho Phúc thì tiếp tục theo dõi video của Phúc và ủng hộ Phúc. Thì ai chưa đăng ký thì nhớ cho Phúc một đăng ký và một lượt chia sẻ. Thì theo thông tin được biết thì sáng ngày 13 tháng 6 thì có thêm 96 ca mắc Covid, và với Bắc Ninh là đã chiếm nhiều nhất với 34 trường hợp. Thì Việt Nam hiện tại đã có là 10.337 bệnh nhân, số ca mắc của trên thế giới là trên 176,3 triệu người. Thì theo tình hình dịch Covid ở Việt Nam thì tính từ 18 giờ ngày 12 tháng 6 đến 6 giờ ngày 3 tháng 6 là có thêm 96 ca mắc Covid mới. Thì từ bệnh nhân 10.242 đến bệnh nhân 10.337 là một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Quảng Nam. Thì có 95 ca ghi nhận trong nước. Tại Bắc Ninh là có 34 ca, Bắc Giang là có 32 ca, thành phố là có 25 ca, Lạng Sơn là có 2 ca, Phú Thọ là có 1 ca, Hà Nội là có 1 ca. Trong đó có 73 ca được phát hiện trong khu cách ly và khu vực được phong tỏa. Tính đến 6 giờ ngày 13 tháng 6, Việt Nam đã có tổng cộng là 8.704 ca ghi nhận trong nước và 1.633 ca nhập cảnh. Số lượng mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là có 7.134 ca, có 20 tỉnh như là Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu. Đã qua 14 ngày và không ghi nhận những ca mắc mới. Số lượng xét nghiệm từ ngày 29 tháng 4 đến nay đã thực hiện được là 2.029.946 mẫu cho 4.464.744 lượt người. Sau đây là tình hình điều trị của những số ca mắc Covid. Số ca âm tính với SARS-CoV-2 lần 1 là 433 người, lần 2 là 112 người, lần 3 là 73 người. Số ca tử vong là 58 ca, số ca điều trị khỏi là 3.827 ca. Sau đây là các thông tin chi tiết về các ca mắc mới ngày 13 tháng 6. Là bệnh nhân 10.244 được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Quảng Nam. Nữ 23 tuổi, địa chỉ huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, ngày 29 tháng 5, 2021, từ Nhật Bản nhập cảnh sân bay Đà Nẵng trên chuyến bay VG8859 và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Quảng Nam. Kết quả xét nghiệm lần 2 ngày 12 tháng 6, 2021 dương tính với SARS-CoV-2, hiện đang được cách ly và điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Điện Nam, Điện Ngọc, Điện Bàn. 95 ca ghi nhận trong nước. Từ ca bệnh nhân 10.242 và bệnh nhân 10.243 ghi nhận tại tỉnh Lạng Sơn liên quan đến ổ dịch công nghiệp Quang Châu đã được cách ly và kết quả xét nghiệm ngày 12 tháng 6 là dương tính với SARS-CoV-2, hiện đang được cách ly điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn. Từ ca bệnh bệnh nhân 10.024 ca thì đến bệnh nhân 10.304 ghi nhận tại tỉnh Bắc Giang trong khu cách ly và khu vực đã được phong tỏa liên quan đến công nhân làm tại khu công nghiệp, kết quả xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2. Ca bệnh nhân 10.253 ghi nhận tại tỉnh Phú Thọ, nữ 76 tuổi, địa chỉ tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ liên quan đến chợ và cửa hàng mới Đông Anh, Hà Nội, đã được cách ly và kết quả xét nghiệm ngày 12 tháng 6 cho biết được là dương tính với SARS-CoV-2, hiện đã được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Dã chiến tỉnh Phú Thọ.
Ca bệnh bệnh nhân 10.263 ghi nhận tại thành phố Hà Nội, là nam 65 tuổi, địa chỉ tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, là F1 của bệnh nhân 9.521, đã được cách ly và kết quả xét nghiệm ngày 1 tháng 6 là dương tính với SARS-CoV-2. Ca bệnh bệnh nhân 10.305 đến 10.329 ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh, là có 3 ca mắc các trường hợp F1 và 22 ca đang điều trị dịch tễ, đã được cách ly và kết quả xét nghiệm là bị dương tính với SARS-CoV-2. Thì số người cách ly và tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh tại vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe và cách ly là 192.350, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 2.167 và cách ly tập trung tại các cơ sở khác là 34.653 và cách ly tại nhà nơi lưu trú là 155.530. Thì sau đây là một số thông tin về tiêm chủng vaccine COVID. Thì tính 16 giờ ngày 12 tháng 6, tổng cộng đã thực hiện được tiêm vaccine phòng chống COVID là 3 đợt ở các tỉnh và thành phố với 1.454.221 liều, trong đó số người đã tiêm đủ là 2 mũi vaccine phòng chống COVID là 54.385 người. Có thêm 7.224 người thực hiện tiêm vaccine COVID trong ngày 12 tháng 6 2021 tại 16 tỉnh thành như sau. Hà Nội có 534, Thái Bình có 115, Hà Nam có 1.596, Hải Dương có 1.214 và Lạng Sơn có 4.668, Cao Bằng có 204, Sơn La có 570, Quảng Bình có 200, Thừa Thiên Huế 608, Bình Định 1.598, Khánh Hòa 312, Kon Tum 33, Gia Lai 203, Thành phố Hồ Chí Minh 421, Bà Rịa Vũng Tàu 302, Đồng Nai 120. Thì số được tiêm chủng nhiều nhất từ ngày 12 tháng 6 đến ngày hôm nay là tỉnh là Hà Nam là được tiêm chủng nhiều nhất so với các tỉnh khác. Thì tỉnh tiêm ngừa vaccine ít nhất là Kon Tum, là tức có nghĩa là Kon Tum là được tiêm chủng, số lượng tiêm thì ít hơn những các tỉnh thành khác ha. Thì Phúc đã cập nhật những thông tin về Covid mới nhất. Thì sau đây Phúc sẽ cập nhật thêm một tin tức, đó là Bình Dương phong tỏa một bệnh viện phòng khám Châu Thành. Thì theo như được biết thì Bình Dương phong tỏa tạm thời phòng khám Châu Thành. Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương phong tỏa tạm thời phòng khám Châu Thành vì có một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đến khám bệnh. Rạng sáng ngày 13 tháng 6, lực lượng chức năng thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương phong tỏa tạm thời phòng khám đa khoa Châu Thành để điều tra dịch tễ, truy vết các trường hợp F1, F2 của một ca nghi mắc Covid. Cụ thể cho biết, ca nghi mắc Covid là nam 26 tuổi, cư trú tại tổ 2, khu phố Khánh Hội, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Nguyên, tỉnh Bình Dương. Người này là nhân viên bán trà sữa trên Đồng Cây Viết, phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một. Ngày 12 tháng 6, nam thanh niên có triệu chứng sốt, ho nên đến phòng khám đa khoa Châu Thành, đường Phạm Ngọc Thạch, khu phố 7, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một để khám. Qua xét nghiệm của ngành y tế đã xác định được người này dương tính với SARS-CoV-2. Thì đêm 12 tháng 6 và rạng sáng ngày 13 tháng 6 thì tỉnh Bình Dương đã lập tức phong tỏa và cách ly tạm thời phòng khám đa khoa Trân Thành, một số hộ dân ở cạnh phòng khám và đường 14, khu phố Khánh Hội, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Nguyên liên quan đến ca mắc Covid ngày 13 tháng 6 này. Thì ngành y tế đã điều tra và truy vết và đưa đi cách ly tập trung là 10 trường hợp F1, 67 trường hợp F2 được cách ly tại nhà. Từ ngày 27 tháng 4 đến 12 tháng 6, tỉnh Bình Dương ghi nhận tổng cộng là có 8 ca mắc Covid. Ngoài ra, có 6 bệnh nhân dương tính tại thành phố Hồ Chí Minh có lịch trình di chuyển và làm việc và cư trú tại tỉnh Bình Dương. Thì Phúc đã cập nhật những thông tin mới nhất và nóng nhất cho mọi người có thể tìm hiểu thêm. Thì cũng cảm ơn mọi người đã ủng hộ Phúc. Thì hôm nay là Chủ nhật cuối tuần, thì Phúc chúc mọi người
vui vẻ và có một ngày nghỉ thật là tốt để bắt đầu cho một tuần mới. Thì sau đây Phúc xin tạm biệt mọi người và đón xem Phúc trong những lần sau. Xin chào.